Xin chào các bạn. Hãy tưởng tượng có hai trader, cả hai đều cùng học một chiến lược, cùng giao dịch trên một cặp tiền, cùng một số vốn. Nhưng mà sau một năm thì một người loay hoay tìm kiếm hệ thống mới, người còn lại đã tiến bộ rõ rệt và giao dịch ngày càng ổn định. Sự khác biệt nằm ở đâu ạ? Nó không phải ở chỉ báo, không phải ở chiến lược, mà nằm ở một thói quen đơn giản, đó là ghi nhật ký giao dịch. Nghe có vẻ nhàm chán, nhưng đây lại là công cụ được rất nhiều trader chuyên nghiệp sử dụng để cải thiện hiệu quả giao dịch theo thời gian. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nhật ký giao dịch Forex là gì và vì sao nó được xem là tấm gương phản chiếu giúp trader trưởng thành nhanh hơn trên thị trường. Hãy cùng theo dõi đến cuối video nhé. Tôi tin rằng nó sẽ mang đến cho các bạn rất nhiều những cái giá trị bổ ích đấy ạ. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước tiên, chúng ta cần hiểu khái niệm cơ bản, nhật ký giao dịch Forex là gì. Nhật ký giao dịch Forex hay là trading journal nó là nơi ghi lại toàn bộ thông tin liên quan đến các giao dịch của bạn, bao gồm điểm vào lệnh, điểm thoát lệnh, stop loss, take profit, kết quả giao dịch, lý do vào lệnh, tâm lý giao dịch. Nói đơn giản, đây giống như nhật ký học tập của một trader. Mỗi giao dịch đều trở thành một bài học và những bài học đó sẽ được lưu lại để phân tích sau này. Mọi người thường nghĩ, tôi nhớ được mà. Thông tin về các giao dịch đó nó quá đơn giản, có gì mà không nhớ được. Hoặc giao dịch xong là đủ rồi. Nhưng thực tế, sau vài tuần bạn sẽ rất khó nhớ. Tại sao mình lại vào lệnh đó? Mình có tuân thủ kế hoạch hay là không? Sai ở đâu? Đúng ở đâu? Điều này khiến trader liên tục lặp lại những sai lầm cũ mà không nhận ra. Đó là lý do nhiều người giao dịch nhiều năm nhưng tiến bộ rất chậm. Các trader chuyên nghiệp hiểu rằng điều không được đo lường sẽ rất khó cải thiện. Họ không chỉ nhìn vào lợi nhuận, họ quan tâm đến quá trình tạo ra lợi nhuận đó. Nhật ký giao dịch giúp họ trả lời những câu hỏi như là chiến lược nào hiệu quả nhất, khung thời gian nào hiệu quả nhất, thời điểm nào vào giao dịch là tốt nhất, những lỗi nào bạn đang gặp phải. Đây là dữ liệu thực tế, không phải cảm tính. Và dữ liệu thì luôn đáng tin cậy hơn là cảm xúc. Vậy một nhật ký giao dịch nên có những gì ạ? Đối với người mới thì bạn không cần xây dựng một cái hệ thống quá phức tạp. Hãy bắt đầu với những thông tin cơ bản. Mục 1, thông tin đầu tiên về cái nhật ký giao dịch về một cái lệnh nào đó mà các bạn nên có đó là ngày giao dịch, cặp tiền mà các bạn đã giao dịch, khung thời gian mà các bạn quan sát để quyết định đưa ra cái lệnh giao dịch đó. Bạn đã thực hiện lệnh buy hay là lệnh sell. Mục thứ hai của nhật ký giao dịch đó là điểm vào và thoát lệnh. Các cái mức giá cụ thể của một cái lệnh nào đó như là vị trí vào lệnh, vị trí bạn đặt stop loss, vị trí bạn đặt take profit thì bạn cần phải ghi cụ thể nó lại nhé. Và mục thứ ba đó là kết quả giao dịch của cái lệnh đó nó là lãi, lỗ, tỷ lệ risk reward đạt được là như thế nào. Mục thứ 4 mà các bạn nên có trong nhật ký giao dịch đó là lý do các bạn vào lệnh đó là gì. Ví dụ, bạn giao dịch theo xu hướng hay là theo hỗ trợ kháng cự, theo price action, vân vân. Và mục thứ 5 cũng là một cái mục rất là quan trọng, nhiều trader hay quên cái mục này, chính là tâm lý giao dịch. Nó là một phần cực kỳ quan trọng đấy ạ. Bạn cần ghi lại tâm lý của mình rằng khi mà các bạn thực hiện lệnh giao dịch thì bạn có tự tin hay là không, hay là bạn lo lắng, sợ bỏ lỡ cơ hội, muốn gỡ lỗ. Những cái cảm xúc này thường ảnh hưởng rất lớn đến kết quả giao dịch. Và đây nó mới chỉ là cái tâm lý mà các bạn thực hiện cái lệnh giao dịch thôi. Thế còn cái quá trình cái lệnh giao dịch đó nó diễn ra, cũng như là ngay trước cái thời điểm mà các bạn chốt cái lệnh giao dịch đó thì tâm lý của các bạn như thế nào, các bạn cũng nên ghi lại nhé. Sau khoảng vài chục giao dịch, bạn sẽ bắt đầu thấy những mô hình lặp lại. Ví dụ, bạn nhận ra rằng các lệnh giao dịch theo xu hướng thường có kết quả tốt hơn. Các lệnh giao dịch lúc khuya thường thua nhiều hơn. Ở những cái lúc mà các bạn tăng khối lượng giao dịch thường dẫn đến thua lỗ lớn. Đây, nó chính là những cái thông tin cực kỳ giá trị, bởi vì chúng sẽ giúp bạn hiểu được chính mình. Và trong Forex hiểu bản thân đôi khi còn quan trọng hơn việc bạn hiểu thị trường. Nhiều người nghĩ trading journal hay là nhật ký giao dịch chỉ để ghi số liệu, nhưng thực tế nó còn là công cụ quản lý tâm lý rất hiệu quả. Khi bạn viết ra được rằng tôi vào lệnh vì sợ bỏ lỡ cơ hội, hoặc là tôi tăng lót để gỡ lỗ, thì bạn sẽ dễ dàng nhận ra được vấn đề hơn. Thay vì để cảm xúc điều khiển, bạn bắt đầu quan sát cảm xúc một cách khách quan. Đây là bước rất quan trọng để phát triển tư duy trader chuyên nghiệp. Dưới đây là những cái sai lầm phổ biến của các trader khi ghi nhật ký giao dịch mà tôi muốn nêu ra để các bạn tham khảo và rút kinh nghiệm. Sai lầm thứ nhất đó là chỉ ghi những cái lệnh thắng, trong khi những cái lệnh thua mới là nơi chứa nhiều bài học nhất. Nó cũng giống như là các bạn học hỏi mọi người từ những cái lĩnh vực khác. Nhiều người chỉ tập trung vào thành công của một người nào đó khi tìm hiểu về họ. Nhưng chính những cái bài học về thất bại của họ mới là những điều đáng quý. Bởi vì để mà thành công được thì nó có rất là nhiều những yếu tố bao quanh ở đó.
Và khi mà trình bày giới thiệu về các cái thành công thì người ta không kể hết cho các bạn đâu. Nhưng khi giới thiệu về những cái thất bại thì thông thường nó sẽ là những cái bài học rất là đáng quý, và những cái bài học đó các bạn có thể gặp ở nhiều tình huống, ở nhiều người khác nhau. Đó, do vậy các bạn cần phải biết nhìn vào những bài học và rút kinh nghiệm. Trong quá trình các bạn ghi nhật ký giao dịch này thì các bạn cũng hãy dành một cái trọng số nhất định cho những cái lệnh thua nhé. Hãy để ý đến nó đúng mức. Sai lầm thứ hai của các trader đó là ghi quá sơ sài. Ví dụ, khi ghi kết quả giao dịch của một lệnh, bạn chỉ ghi là lỗ mà bạn không ghi ở đó cụ thể lý do của cái lỗ đó là gì, tâm lý của các bạn trong quá trình các bạn chốt cái lệnh đó ra làm sao, vân vân. Sai lầm thứ ba đó là các bạn chỉ ghi nhật ký nhưng mà không xem lại. Rất là lưu ý nhé, nhật ký nó chỉ có giá trị khi mà được phân tích định kỳ. Nếu như mà các bạn ghi ra, các bạn để đó, rồi ngay ngày hôm sau các bạn quên mất là trước hôm đó các bạn đã giao dịch những cái gì, thì cái nhật ký đó nó cũng sẽ không hiệu quả đâu ạ. Rõ ràng việc có mặt một công cụ nó không quan trọng bằng việc là chúng ta dùng cái công cụ đó nó như thế nào. Sai lầm thứ tư của các trader đó là quá tập trung vào tiền thay vì tập trung vào chất lượng quyết định. Ví dụ các bạn chỉ tập trung là cái lệnh giao dịch đó nó lãi hay là lỗ, lãi bao nhiêu tiền, lỗ bao nhiêu tiền, mà các bạn lại không để ý những cái yếu tố sâu xa hơn của cái lệnh đó. Lý do các bạn vào lệnh đó là gì? Trạng thái tâm lý trong quá trình vào lệnh ra sao? Trong quá trình diễn biến thì các bạn có theo dõi cái lệnh đó hay là không? Có đặt stop loss hay là không? Vân vân. Hãy cùng tìm hiểu về cách xem nhật ký của một trader chuyên nghiệp để xem là họ đã dùng nhật ký như thế nào để có thể có hiệu quả tốt nhất nhé. Với một trader chuyên nghiệp thì mỗi tuần họ sẽ thường dành khoảng 30 phút đặt cho mình những cái câu hỏi như là: tôi chiến thắng vì chiến lược tốt hay là vì may mắn? Tôi thua vì thị trường hay là vì vi phạm kế hoạch? Sai lầm nào xuất hiện nhiều nhất? Điều gì cần cải thiện trong tuần tới? Và sau mỗi tuần như thế, đây chính là cái quá trình các bạn nâng cấp bản thân liên tục. Và rất là không may, điều này thường là cái điều mà các trader mới hay bỏ qua. Vậy câu hỏi đặt ra đó là tại sao nhật ký giao dịch thường là đường tắt để tiến bộ ạ? Forex nó là một cái nghề đòi hỏi kinh nghiệm, nhưng kinh nghiệm không tự nhiên xuất hiện. Kinh nghiệm được tạo ra từ trải nghiệm, phân tích và rút kinh nghiệm. Nếu bạn chỉ giao dịch mà không đánh giá lại thì bạn đang bỏ lỡ một phần rất lớn của quá trình học tập. Trading Journal chính là cây cầu biến trải nghiệm thành kinh nghiệm. Rất nhiều trader nghĩ rằng Trading Journal chỉ dùng để tìm lỗi, nhưng thực tế nó còn giúp phát hiện những cái điều mình đang làm đúng. Ví dụ, sau khoảng 100 lệnh, bạn xem lại toàn bộ nhật ký và nhận ra rằng những lệnh giao dịch theo xu hướng có tỷ lệ thắng cao hơn rất nhiều, trong khi những cái lệnh cố bắt đỉnh hoặc là đáy lại thường xuyên thua lỗ. Hoặc bạn nhận ra mỗi khi kiên nhẫn chờ đúng tín hiệu, kết quả thường tốt hơn. Còn những cái lần bạn vào lệnh vì sợ bỏ lỡ cơ hội lại mang đến kết quả không như mong muốn. Đây chính là những cái thông tin mà trí nhớ rất khó ghi nhớ đầy đủ, nhưng nhật ký giao dịch thì lại có thể. Nó giúp bạn biết không chỉ mình sai ở đâu mà còn biết mình giỏi ở điều gì. Và khi đã biết điểm mạnh của bản thân, bạn có thể tập trung phát triển nó thay vì liên tục chạy theo những phương pháp mới. Một sai lầm khác mà nhiều trader mắc phải đó là biến Trading Journal hay là nhật ký giao dịch thành một bảng thống kê khô khan. Ví dụ, bạn thống kê những cái thông tin như là ngày giao dịch, giá vào, lãi, lỗ và kết thúc. Nếu chỉ ghi như vậy, bạn mới chỉ lưu lại kết quả chứ chưa lưu lại quá trình. Trong khi điều quan trọng nhất lại nằm ở quá trình ra quyết định. Lấy ví dụ ở đây thì bạn có thể ghi thêm: tôi vào lệnh hơi sớm vì sợ giá chạy mất. Tôi rời stop loss vì không muốn chấp nhận thua. Tôi chốt lời sớm vì thiếu kiên nhẫn. Những dòng ghi chú ngắn như thế này đôi khi còn giá trị hơn cả con số lợi nhuận, bởi vì chúng phản ánh cách bạn suy nghĩ và chính cách suy nghĩ mới quyết định kết quả giao dịch trong dài hạn. Tư duy giao dịch nó rất là quan trọng đấy ạ. Tới đây các bạn hãy thêm một thói quen nữa vào Trading Journal nhé. Đó là các bạn hãy chụp lại những cái hình ảnh biểu đồ liên quan đến cái quá trình vào lệnh của các bạn. Trước khi vào lệnh thì trạng thái giá nó như thế nào? Khung thời gian mà các bạn đang quan sát là khung nào? Và khi đóng lệnh thì cái trạng thái giá nó ra làm sao? Các bạn cũng hãy chụp lại màn hình nhé. Khi chụp lại như thế này thì các bạn hoàn toàn có thể đưa nó vào một cái file Excel. Thống kê ở trên file như thế thì nó cũng sẽ có những cái thuận lợi nhất định so với việc là các bạn ghi vào sổ. Tại sao cái việc chụp hình biểu đồ này nó lại quan trọng ạ? Bởi vì sau vài tuần bạn có thể quay lại và nhìn chính xác thị trường lúc đó như thế nào. Và bạn sẽ biết được mình đã nhìn thấy tín hiệu gì, mình đã bỏ qua điều gì, và liệu cái quyết định khi đó có thực sự hợp lý hay là không. Mình có thể đưa ra một quyết định tối ưu hơn cho cái trạng thái giá như vậy hay là không, vân vân. Nhiều trader chỉ nhìn vào kết quả nên rất dễ bị ảnh hưởng bởi cảm xúc. Nếu lệnh thắng, họ cho rằng quyết định đó là đúng. Nếu lệnh thua, họ cho rằng quyết định đó là sai. Nhưng thực tế, một quyết định đúng vẫn có thể dẫn đến một lệnh thua, và một quyết định sai đôi khi vẫn mang lại lợi nhuận nhờ may mắn. Hình ảnh biểu đồ sẽ giúp bạn đánh giá được chất lượng quyết định thay vì chỉ nhìn vào kết quả cuối cùng. Có một tư duy rất quan trọng mà trader chuyên nghiệp luôn ghi nhớ, đó là một giao dịch không nên được đánh giá chỉ bằng việc nó lời hay là lỗ,
Hãy tưởng tượng hai tình huống. Tình huống thứ nhất, bạn vào đúng lệnh, đặt stop loss, quản lý vốn đúng, nhưng thị trường đi ngược, lúc đó lệnh của các bạn bị thua. Tình huống thứ hai, bạn vào lệnh theo cảm xúc, không có kế hoạch, không đặt stop loss, nhưng bạn may mắn giá đã đi đúng hướng và bạn có lợi nhuận. Nếu chỉ nhìn vào số tiền thì bạn sẽ nghĩ giao dịch thứ hai tốt hơn. Nhưng trên thực tế, điều ngược lại mới đúng. Trader chuyên nghiệp luôn tự hỏi liệu có làm đúng quy trình hay không, bởi vì quy trình đúng sẽ tạo ra lợi nhuận bền vững, còn may mắn thì không. Có một điều rất thú vị, thị trường không nói cho bạn biết bạn đã sai ở đâu, nhưng nhật ký giao dịch thì có thể. Nó không phán xét, không chỉ trích, không khen ngợi. Nó chỉ lưu lại sự thật rằng bạn có tuân thủ kế hoạch hay là không, bạn có giao dịch quá nhiều hay không, bạn có vi phạm quản lý vốn hay không. Chính vì vậy, Trading Journal giống như một người thầy rất trung thực. Mỗi tuần, mỗi tháng, khi bạn mở lại nhật ký, bạn sẽ thấy hình ảnh của chính mình. Một trader nóng vội hay là một trader kỷ luật, một trader giao dịch theo kế hoạch hay là giao dịch theo cảm xúc. Đó là lý do rất nhiều trader chuyên nghiệp xem việc ghi nhật ký là một phần không thể thiếu trong công việc. Nếu sau video hôm nay bạn bắt đầu ghi Trading Journal hay là ghi nhật ký giao dịch, bạn đừng kỳ vọng rằng chỉ sau một tuần bạn sẽ giao dịch giỏi hơn ngay lập tức. Giá trị của nhật ký giao dịch nó không nằm ở một lần ghi mà nằm ở sự tích lũy. Giống như việc tiết kiệm, mỗi ngày một ít. Ban đầu bạn sẽ chưa thấy nhiều thay đổi, nhưng sau vài tháng bạn sẽ có một kho dữ liệu rất lớn về chính mình. Bạn sẽ biết điểm mạnh của mình là gì, điểm yếu ở đâu, sai lầm nào đang lặp lại và mình đã tiến bộ như thế nào. Đó mới là giá trị lâu dài của Trading Journal. Vậy nhật ký giao dịch Forex là gì ạ? Nó không chỉ là nơi ghi lại những lệnh buy hay là sell mà còn là công cụ giúp bạn nhìn lại toàn bộ hành trình giao dịch của mình. Cuốn Trading Journal tốt sẽ giúp bạn theo dõi hiệu suất, nhận diện sai lầm, kiểm soát cảm xúc, đánh giá chất lượng quyết định và quan trọng hơn cả, nó giúp bạn tiến bộ qua từng tuần, từng tháng. Hãy nhớ, trader chuyên nghiệp không trưởng thành chỉ nhờ số lượng giao dịch. Họ trưởng thành nhờ khả năng học hỏi từ những giao dịch đã có. Trading Journal chính là cây cầu biến trải nghiệm thành kinh nghiệm. Và kinh nghiệm chính là tài sản quý giá nhất của một trader. Nó sẽ giúp cho kỹ năng giao dịch của các bạn được nâng cao hơn. Nhiều người dành rất nhiều thời gian để tìm kiếm một chiến lược mới, một chỉ báo mới hay là một hệ thống mới, nhưng lại quên rằng công cụ giúp họ cải thiện nhanh nhất chính là việc cải thiện chính bản thân mình. Nhìn lại chính bản thân, thị trường sẽ luôn thay đổi, nhưng nếu mỗi tuần bạn đều học được một điều gì mới từ chính những giao dịch của mình thì bạn đang tiến bộ. Và khi một trader liên tục tiến bộ, kết quả giao dịch sớm hay muộn cũng sẽ thay đổi. Và trên đây cũng chính là toàn bộ những nội dung trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Nếu video hôm nay giúp bạn hiểu rõ hơn về Trading Journal và vì sao đây là một trong những thói quen quan trọng nhất của trader chuyên nghiệp, hãy nhấn like để ủng hộ kênh nhé. Đừng quên subscribe kênh Tự học Forex và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video kiến thức Forex nền tảng, dễ hiểu và thực tế dành cho người mới bắt đầu. Ngoài ra, hãy để lại bình luận bên dưới. Nếu phải bổ sung chỉ một mục duy nhất vào nhật ký giao dịch của mình từ hôm nay, bạn sẽ chọn ghi lại điều gì? Lý do vào lệnh, tâm lý giao dịch hay những bài học rút ra sau mỗi giao dịch? Hãy chia sẻ ý kiến của bạn nhé. Chúng tôi sẽ đọc và phản hồi trong những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của kênh Tự học Forex.